chương trình truyền hình thực tế tìm kiếm nhà thiết kế nội ngoại thất. Căn hộ trong mơ, The Apartment Việt Nam. Từ 1.200 hồ sơ đăng ký tham gia chương trình, 12 thí sinh xuất sắc nhất bước vào hành trình chính thức tìm kiếm ngôi vị quán quân của căn hộ trong mơ. 12 thí sinh tài năng và cá tính trải qua hành trình 13 tuần thử thách. Chào mừng đến với thử thách thứ hai. Hy vọng các bạn đã lấy lại sức sau thử thách đầu tiên tại căn hộ trong mơ. Bởi vì các bạn sẽ phải dốc kiệt sức của mình trong thử thách tuần này. Đầy khó khăn. Sáng tạo. Kịch tính. Bây giờ cái phòng không phù hợp thì cái đó chứ trời, cái đó chị là cái bao này em chọn. Vậy chị có thể em nói không? Chị kết thúc và chị về. Chị nói lại với team chị nhanh gọn lẹ. Bây giờ cái gì? Nói đi. Nói đi làm sao? Cô này tất cả. Những tình huống bất ngờ xảy ra. Không có lót gì hết á. Vô vàn cảm xúc. Thật là thất vọng. Bạn đang thiếu những cái tinh thần chiến đấu trong cái tập thể của mình. Các em sẽ không bao giờ trở nên một nhà thiết kế giỏi. Em sẽ phải mạnh mẽ lên, Những kẻ thiết kế tệ bạc làm ra một cái thiết kế rất là khủng khiếp. đến tại thời điểm này, anh rất hạnh phúc. Các bạn thiết kế phải nói là tuyệt vời, không còn thể chê đâu được nữa. 32 thiết kế vô cùng sáng tạo. Mùa đầu tiên của căn hộ trong mơ đã chính thức khép lại với ngôi vị quán quân được trao cho Nhã Uyên. Tuần này chúng tôi xin được bật mí cho các bạn quá trình sản xuất chương trình cũng như các câu chuyện phía sau camera của thí sinh và ekip sản xuất, đồng thời là những thước hình chưa thể lên sóng trong thời lượng ít ỏi của chương trình. Xin cảm ơn các bạn đã cùng đồng hành với căn hộ trong mơ cho đến chặng cuối cùng này. Chúng ta bắt đầu nhé! Tại sao trong cái bối cảnh thị trường đang rất nhiều show hài và hát chúng ta lại chọn một cái format mà thuần túy là về có vẻ nặng về chuyên môn, về kiến trúc. Cái chương trình Căn hộ trong mơ, cái phiên bản gốc nó là The Apartment. Cái format này nó đã nổi tiếng quốc tế từ cách đây 4-5 năm rồi và họ phát sóng trên Star World rất thành công. Cái việc quyết định đem cái chương trình này về Việt Nam cũng rất là nhiêu khê, bởi vì tôi đã gặp được cái chủ sở hữu cái format này cách đây 2 năm trong một cái hội chợ quốc tế ở Pháp. Cái đơn vị đó họ có tên là Imagine Group TV, họ đóng ở Singapore nhưng họ là một cái công ty đa quốc gia. Thì, lúc đầu thì họ không đồng ý là họ sẽ bán cái format đó cho Việt Nam. Lý do thứ nhất là họ không nghĩ rằng Việt Nam chúng ta có đủ năng lực để sản xuất cái show này. Cái vấn đề thứ hai nữa thì có lẽ là tại thời điểm đó thì họ chưa nghĩ rằng thị trường Việt Nam đã đủ chín mùi để mà thực hiện một cái chương trình như thế. Chính xác năm 2015 thì tôi gặp được cái ông chủ tịch của cái công ty này và sau 2 năm theo đuổi thì trao đổi thì ông cuối cùng là ông quyết định đồng ý. Tuy nhiên thì họ không đồng ý họ bán cái format giống như những trường hợp khác, mà họ yêu cầu là chúng ta phải đồng sản xuất với họ, có nghĩa là họ phải đưa một cái ekip
những cái vị trí mà trọng yếu của họ sang đây để cùng hỗ trợ với cái ekip sản xuất của chúng ta. Đây là một cái bước đi mà tôi nghĩ rất là mạo hiểm, và có lẽ cả thị trường giải trí, cả cái thị trường truyền hình, các cái show truyền hình hiện tại đều rất là bất ngờ, bởi vì không ai nghĩ rằng là sẽ đưa được cái show này về Việt Nam. Và đồng thời là cái show này là một cái show mà quy mô nó truyền hình thực tế mà quy mô rất là lớn, trên dưới 2 triệu đô, thì với một cái chi phí mà khoảng 40 mấy tỷ một chương trình truyền hình như thế, thì hiện tại bây giờ không có một cái đài nào trong 3 đài lớn nhất Việt Nam có thể cover nổi cái chi phí này. Cái khát vọng của mình là luôn luôn làm được một cái chương trình gì mà nó có cái nội dung thực sự là thú vị và hấp dẫn, nó vượt khỏi cái ranh giới, rồi vượt khỏi cái xu hướng chung, vượt khỏi cái thị hiếu và thị trường. Với một cái ekip khoảng hơn 120 người ở tất cả các bộ phận vân, thì production như thế với quy mô như vậy thì ở Việt Nam mình không có nhiều. Cái lý do lớn nhất để mang cái chương trình này về là thứ nhất là để thỏa mãn cái thị hiếu 100% cái thị phần khán giả, thì trong đó 80% thì khán giả là họ đi theo thị trường, đi theo xu hướng rồi, nhưng mà có 20% còn lại là họ vẫn cần những cái chương trình mà thực sự là nó tốt cho kiến thức, nó bổ sung cho kiến thức, nó không thuần túy là giải trí, nó mang tính giáo dục cao. Cái lý do thứ hai nữa là nó cũng thuộc về sở thích nữa, bởi vì cá nhân tôi cũng rất thích cái show này, và nó cũng đỡ là nó làm cho cái thị trường nội dung truyền hình cũng như nội dung giải trí chúng ta đỡ nhàm chán khi mà có một cái khẩu vị mới. Nhưng mà phải nói rằng đây là một cái sự đầu tư rất là mạo hiểm, và đương nhiên khi làm việc này thì tôi cũng hình dung trước là nó sẽ không thể thành công vang dội như những cái chương trình khác mà tôi thực hiện. Thách thức danh hài, Đấu trường Tiếu Lâm, Thiên đường ẩm thực hoặc là Giọng ai thì những cái show xu hướng như thế, đúng xu hướng như thế thì nó thành công dữ dội lắm. Tuy nhiên chúng ta vẫn cần có những cái chương trình như thế này để phục vụ một cái đối tượng khán giả mà họ thực sự họ không có đi theo cái xu hướng chung. Cái lý do thứ ba, cái chất lượng sản xuất của Việt Nam chúng ta hiện tại vẫn còn ở xa so với cái thị trường quốc tế, so với thế giới. Và nếu như không có những cái show này thì hầu như là các bạn trẻ Việt Nam chúng ta không thể học hỏi được một cái quy trình chuẩn hóa của quốc tế, cũng như cách tư duy của quốc tế, cách kể chuyện của quốc tế, cách cấu trúc của quốc tế. Cho nên tôi cũng quyết định đem cái này về để cho các đội ngũ trẻ, các bạn biên tập trẻ, các bạn sản xuất trẻ phải có cơ hội được học hỏi, được tiếp cận với cách làm việc của những cái ekip quốc tế. Và đó cũng chính là những lý do thôi thúc tôi đưa cái chương trình này về. Một cái show mang một cái khía cạnh đặc thù như là thiết kế nội thất như vậy, và cũng như là một cái show là có một đối tượng khán giả rất là chuyên biệt như vậy, thì buộc nhà sản xuất chúng tôi cũng phải có những cái tính toán rất là kỹ lưỡng trong cái khâu mà tuyển sinh, để mà có được khoảng hơn 1.000 hồ sơ và lọc ra được 12 thí sinh cá tính như là quý vị và các bạn cũng đã biết. Đối với các cái đối tượng tuyển sinh thì chúng tôi không đặt nặng cái vấn đề chuyên môn trong cái mùa đầu này, bởi vì chỉ cần bạn có khả năng thiết kế thì đó là một lợi thế. Tuy nhiên bạn chỉ cần yêu thích thiết kế nội thất và bạn có một cái gu thẩm mỹ nhất định thì bạn cũng có thể đã tham gia chương trình rồi. Và tất nhiên thì khi mà mong ngóng đứa con của mình nó thành hình và nó đem đến cho quý vị khán giả một cái gu hoặc là một cái chương trình giải trí mới hoàn toàn, thì đó là cái niềm hạnh phúc của cả ekip chúng tôi chứ không phải của riêng tôi. Cái tập đầu tiên chúng tôi thật sự là rất là vất vả, mất gần 3 tháng để mà edit lại cái tập đầu tiên để cho nó ra một cái phiên bản mà chuẩn nhất, và cũng có rất nhiều tranh cãi giữa ekip làm nội dung Việt Nam với ekip nội dung nước ngoài, bởi vì cái cách nhìn của họ khác mình. Họ cứ lấy một cái công thức là họ bên phía quốc tế Star Wars nó như thế rồi, thì bây giờ phải bưng cái đúng một cái chuẩn đó vào, thì cái này cũng tranh cãi rất nhiều. Và tôi cũng nói là thị trường Việt Nam, người Việt Nam họ thích coi cái gì, bởi vì mình làm một chương trình truyền hình là mình phải hướng đến khán giả chứ không phải là mình thỏa mãn cái tôi của nhà sản xuất. Thì chính cái việc đó nó cũng gây tranh cãi và rất là căng thẳng, nhưng cuối cùng thì tôi cũng đã thuyết phục được họ. Có thể khán giả xem, khán giả nghĩ đó là dàn dựng, mà trên thực tế hoàn toàn nó diễn ra đúng như vậy. Chúng tôi tuyệt đối hoàn toàn không có can thiệp gì vào trong cái phần mà nội dung của chương trình cả. Tất cả mọi diễn biến mà các bạn nó đến một cách rất tự nhiên, hoàn toàn không hề có dàn dựng. Ở góc độ sản xuất, ở góc độ làm nội dung thì cho tôi đây là một cái show rất là chất lượng. Có thể nói là một trong những chương trình tốt nhất từ trước đến nay. Về quy mô sản xuất, về quy trình, tất cả mọi thứ thì thực sự cho đến tập cuối cùng thì tôi hoàn toàn hài lòng. Nếu các bạn
có theo dõi trên mạng xã hội thì các bạn sẽ thấy là có một cái nhóm khán giả rất, như tôi nói, khoảng 15-20% thị phần họ trung thành với chương trình, họ rất thích chương trình và họ góp ý, họ tương tác cực kỳ tốt. Cái điều đó cho thấy rằng là rõ ràng là chúng tôi đã làm đúng, tức là chúng tôi chấp nhận đi vào một cái thị trường ngách nhưng mà vẫn phục vụ được đúng đối tượng khán giả mà tôi mong muốn. Về truyền thông của chương trình Căn Hộ Trong Mơ thì nó có cái phần khó khăn hơn so với những cái chương trình giải trí về thể loại âm nhạc hay là hài, bởi vì cái đặc thù của chương trình này thì nó liên quan đến cái lĩnh vực thiết kế nội ngoại thất, là một cái chương trình nó khá là mới so với thị hiếu của khán giả Việt Nam. Xét về cái hiệu ứng thì nó không có phải là tạo được cái hiệu ứng rầm rộ so với những cái chương trình giải trí mà âm nhạc hay là ca hát nhảy múa. Tuy nhiên nó cũng là một trong những chương trình khẳng định tiên phong đầu tiên của công ty Điền Quân nói riêng và của giải trí Việt Nam nói chung. Qua mỗi cái tập thì khán giả Việt Nam cũng đã dần cảm được cái tính chuyên môn lẫn cái yếu tố giải trí xen kẽ. Yếu tố giải trí ở đây nó liên quan đến cái chuyện là những cái mâu thuẫn, những cái tranh cãi, va chạm của các thí sinh. Nhưng mà những cái mâu thuẫn, va chạm này nó không phải là cá nhân mà nó liên quan đến cái chuyện là quan điểm trong quá trình thiết kế. Thì đây là một cái điều khá là thú vị mà mình tin là tất cả khán giả cũng cảm nhận được khi mà xem chương trình. Tôi biết đến chương trình The Apartment phiên bản quốc tế đã từ lâu và tôi rất quan tâm và thích thú bởi vì đó là một chương trình truyền hình thực tế gắn với cái chuyên môn của mình. Và trong cái suy nghĩ của tôi cũng có lúc tự hỏi là nếu chương trình đó về Việt Nam sẽ như thế nào. Và đôi khi mình cũng có một chút ước mơ rằng mình có thể đóng một vai trò nào đó trong chương trình. Và cuối cùng điều đó đã trở thành sự thật và nhà sản xuất đã có lời mời để tôi tham gia vào vai trò về ban giám khảo của chương trình Căn Hộ Trong Mơ phiên bản của Việt Nam. Và tôi cảm giác rất vui và đó cũng là một cái duyên thú vị của một người làm nghề như tôi. Không có con đường đến với thành công nào mà nhẹ nhàng, êm ả cả. Hai vị giám khảo Hoàng Khải và Hữu Vinh xin chào mừng các bạn trở lại với hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn Hộ Trong Mơ. Tôi nghĩ các bạn có hai cái phòng tắm thất bại, ê chề. Nó thô thiển như vậy thì để làm gì? Trời ơi, cứu tôi với, trời ơi! Làm sao chịu nổi? Tại sao em dễ thỏa mãn vậy? Em là một người vô cảm. Quyết định loại thí sinh rất là khó khăn. Đó là một trong những điều khó khăn nhất khi tôi tham gia chương trình. Tôi rất tiếc cả hai bạn đều sẽ không nhận được chiếc chìa khóa này. Tôi không đồng tình với quan điểm này. Bạn nào cũng có một cái sự nhiệt tình, một cái đam mê và cái mong muốn thể hiện hết được cái cá tính và cái tài năng của các bạn. Và việc loại các bạn ra khỏi chương trình là một việc đôi khi rất là nặng nề đối với tôi và anh Hoàng Khải. Người xứng đáng nhất trong đội được ở lại chính là bản thân em. Và chúc mừng Hoài Anh đã bước vào chung kết của chương trình. Thực sự ra nếu hỏi về những kỷ niệm, đối với chương trình tôi có rất là nhiều kỷ niệm. Và tôi có thể nhìn nhận đây là một trong cái trải nghiệm rất là khác biệt, rất khác lạ trong suốt cái quá trình hành nghề làm việc của tôi. Và lần đầu tiên tôi quen với một môi trường để tham gia trong một chương trình truyền hình thực tế. Mình tiếp xúc với rất nhiều người. Tôi học được rất nhiều từ các anh chị, từ nhà sản xuất, từ những người có nhiều cái khả năng chuyên môn và kinh nghiệm trong lĩnh vực truyền hình và giải trí. Hai vị giám khảo Hoàng Khải và Hữu Vinh, chào mừng các bạn. Nói nhẹ nhàng thế nào, tức là một phát là xong rồi. 3, 2, 1. Nhẹ nhàng thôi nào. Hai vị giám khảo Hoàng Khải. nhẹ. Rồi, vòng loại tập 11, check 2. Ok, cho anh Khánh rồi. Rồi, chuẩn bị. Rồi, bắt đầu từ anh Vinh nhé. Rồi, 3, 2, 1. Bên cạnh đó tôi tiếp xúc với rất nhiều các bạn thí sinh và rất nhiều bạn cũng để lại cho tôi những cái ấn tượng rất tốt. Và gọi là cái kỷ niệm khó quên nhất là thứ nhất là tôi có một lần bị té ngã trong chương trình và
cái chân thì trông thì té thì nhẹ nhàng, nhưng mà cái hệ quả, cái hậu quả của nó thì cũng rất là nặng, và nó kéo dài luôn cả 2 tháng trời thì tôi mới lành được cái chân đó. Cho nên suốt cái quá trình của những cái tập sau khi mà bị cái tai nạn đó thì mình cũng phải nén cái đau để mình vẫn phải tỏ ra bình thường, và đặc biệt là tạo ra một cái sự lo lắng và quan tâm của mọi người thì tôi cũng cảm giác ngại ngùng. Và cái điều ấn tượng thứ hai là những giọt nước mắt của các bạn thí sinh trong những cái phần loại thí sinh trong các tập, và đôi khi nhìn các bạn khóc hay nói lời chia tay với các bạn mà bản thân tôi không cầm lòng được, và đó chính là những cái kỷ niệm khó quên của tôi. Cái cá tính của các bạn thí sinh thì tôi rất thích nhiều cá tính trong đó, nhưng có bạn thí sinh mà tôi cảm giác rất vui vẻ khi nói chuyện với bạn ấy. Đó là hai bạn thí sinh Ngọc Phượng và Trung Nghĩa. Vài câu đùa nói với bạn ấy tôi cảm giác thật là thoải mái, và chính bạn đó cũng là người mang lại cái sự thoải mái cho các bạn thí sinh khác và không khí trong chương trình. Mày tỷ tỷ à? Nhất mình nào đẩy vô cho tỷ muội nha. Đẩy vô đây hả? Đẩy sát vô chứ mà. Đẩy vô đứng đó làm chi? Đẩy vô gì hả? Cho ốm đi hả? Tao có thể đứng ở đây được mà. Ba ơi cứu con. Tí anh phải để như thế này đi mua sắm ở Index. Rồi, tiếp. Tiếp chị ơi. Tôi nghĩ là thí sinh mà có sự tiến bộ vượt bậc nhất trong chương trình là Hoài Anh. Xong mình còn lau được cái này không ạ? Ui, chết tôi. Lau được, không sao, hồi nãy thì lau nhiều lắm. Những chỗ đó để anh kê cho. Ở đây Hoài Anh chính là một cô gái nhỏ nhắn với một cái nghề không liên quan gì đến lĩnh vực về thiết kế nội thất. Và suốt quá trình đó em có một cái sự nỗ lực, cố gắng rất nhiều. Và đến hành trình cuối là Hoài Anh trở thành một trong hai thí sinh xuất sắc nhất vào trong top 2. Điều đó nó chứng minh một điều là Hoài Anh đã có một sự nỗ lực rất lớn để cải thiện được cái tư duy thiết kế của mình trong lĩnh vực về nội thất, và đặc biệt là khắc phục dần dần tất cả những khuyết điểm mà Hoài Anh đã bộc lộ trong quá trình dự thi. Tôi nghĩ Nhã Uyên là thí sinh xứng đáng để đoạt giải quán quân của Căn Hộ Trong Mơ mùa này. Trong suốt quá trình dự thi, từ tư duy thiết kế, về năng lực thẩm mỹ, về khả năng thi công, khả năng làm việc nhóm, tinh thần tương tác và hỗ trợ đối với các đồng đội của mình, Nhã Uyên đã thể hiện rất tốt. Và một hành trình bền bỉ và một sự nỗ lực cố gắng không ngừng của Nhã Uyên, tôi nghĩ đã có một sự đền đáp khi Nhã Uyên có những thiết kế càng ngày càng sắc sảo, càng ngày càng đẹp, càng mạnh mẽ và gắn với những yếu tố chuyên nghiệp nhiều hơn. Và vì thế, Nhã Uyên đoạt giải quán quân là một điều xứng đáng. Sau khi kết thúc cuộc thi, thì bản thân Uyên trở về với cuộc sống bình thường.
Uyên sinh ra và lớn lên ở Cần Thơ. Sau khi tốt nghiệp cấp 3, Uyên lên thành phố Hồ Chí Minh ôn thi đại học. Hiện tại Uyên là sinh viên vừa mới tốt nghiệp trường Đại học Kiến trúc thành phố Hồ Chí Minh, chuyên ngành thiết kế nội thất. Uyên là một người hòa đồng. Uyên thích trải nghiệm và luôn muốn làm mới bản thân của mình. Phương châm sống của Uyên là đời thay đổi khi ta thay đổi. Đó là lý do mà khi tham gia cuộc thi, Uyên muốn thay đổi một hình ảnh khác. Điển hình là cái mái tóc của Uyên hiện tại. Khi mà quyết định tham gia chương trình Căn hộ trong mơ thì Uyên xin ba mẹ là được đi nhuộm tóc trắng. Thì cái lý do này làm cho ba mẹ cực kỳ là phản đối. Nhưng mà sau này khi mà Uyên giải thích và Uyên nói cho ba mẹ biết về cái con người và cái tính cách của mình càng ngày càng hơi nổi loạn một chút, thì ba mẹ cũng gán chiều ý con gái cho đi thi. Nhưng mà với một điều kiện là sau này thi xong phải nhuộm lại tóc đen. Thì khi mà biết Uyên nó tham gia chương trình này thì nó cũng tẩy tóc, thay đổi tóc, tôi cũng rất là bất ngờ. Tôi cũng suy nghĩ lắm, nhưng mà thôi để cho con nó thử sức với cái nó mới ra trường nữa, để xem coi cái tài năng nó tới đâu. Ngoài việc đam mê thiết kế thì Uyên cũng rất thích thời trang. Uyên có tham gia câu lạc bộ người mẫu của trường. Thời điểm đó thì Uyên có đi diễn catwalk và chụp ảnh mẫu cùng với các anh chị trong câu lạc bộ. Thời gian sau đó thì Uyên có đi chụp ảnh ở các studio áo cưới ở ngoài. Lâu lâu thì cũng có diễn catwalk. Thì những cái điều này làm cho Uyên cảm thấy mình luôn lúc nào cũng tràn đầy năng lượng. Lúc nào cũng cuộc sống mình phong phú hơn, giúp Uyên cảm thấy tự tin hơn về bản thân mình. Làm cho Uyên có nhiều cảm hứng hơn cho việc thiết kế. Những cái thời gian mà làm đồ án căng thẳng thì Uyên thường đi lang thang để chụp ảnh, lưu lại những kỷ niệm. Hoặc là đến những cái quán cà phê không quen, tìm những cái hình ảnh nội thất mà mình yêu thích. Thì những lúc mà mình căng thẳng quá thì Uyên hay chơi đùa với chú chó con của mình ở công viên, làm cho Uyên cảm thấy thoải mái và vui vẻ hơn. Từ nhỏ Uyên đã rất là thích vẽ. Thì lúc nhỏ mình chỉ vẽ những cái mình thích thôi. Sau này khi mà xác định được niềm đam mê thì Uyên quyết định xin ba mẹ lên thành phố Hồ Chí Minh. Sau khi vào trường Đại học Kiến trúc thì Uyên được học tập và rèn luyện trong một môi trường chuyên nghiệp hơn. Uyên vừa mới tốt nghiệp thôi thì đồ án tốt nghiệp của Uyên may mắn là được điểm cao nhất trong đợt tốt nghiệp vừa rồi với đề tài thiết kế Resort Mia ở Nha Trang. Đây là một cái niềm vui và một cái niềm tự hào mà Uyên muốn dành cho ba mẹ của mình. Hiện tại thì Uyên vẫn tiếp tục với công việc thiết kế của mình. Hy vọng là sau chương trình thì mọi người vẫn yêu mến và quý mến những thiết kế của Uyên. Đến với chương trình Căn hộ trong mơ là một trong những cái duyên lớn của bản thân Quân. Cảm xúc khi lọt top 12 thì nó giống như là trong cuộc đời của bạn nó có những lần hạnh phúc á. Cuộc sống của mình nó có một cái gì đó nó bước sang một cái trang mới. Một cái kỷ niệm đẹp nhất trong cuộc đời của Uyên hiện giờ là được tham gia chương trình. Mục đích của mình đến Căn hộ mơ là thực hiện giấc mơ của mình, muốn được một lần cảm giác là quán quân. Khi mà đã xong cuộc thi rồi thì đó là một cái trải nghiệm rất là lớn lao mà không có ai có thể có được. Những nhân tố trong nhà, những con người trong nhà nó quá khác biệt với nhau. Có những người là rất là thân nhưng mà lại không được làm việc chung, lại gặp những người là mình không nghĩ sẽ làm việc chung thì lại làm việc chung. Đó là một cái sự thử thách vô cùng bất ngờ. Khi mà trở lại với cuộc sống bình thường mình sẽ chắc chắn là rất là buồn. Tại vì mình đang quen với cái tiến độ là ngày nào cũng được làm việc hết sức của mình, lúc nào đầu óc cũng phải căng ra để nghĩ xem là làm như thế nào để không gian của mình đẹp nhất. Thì Hoàng sẽ rất nhớ những cái kỷ niệm cũng như là những cái công việc mà mình được trải qua cùng các thành viên, những thí sinh của chương trình cũng như là của đội hỗ trợ. Trước khi mà Mai đến chương trình thì
Mặc dù là mình cũng năng động, mình thích tự làm cái này cái kia, nhưng mà thật sự là mình chưa bao giờ biết kiểu bát L là cái gì, tắc kê là cái gì, không hề có khái niệm về những cái chuyện đó. Và sau khi đó thì mình học được những cái kỹ năng mà có thể ứng dụng trong đời sống hàng ngày của mình. Thanh Quang, take 4. Rồi 1, 2, 3, action. Chúng mình cùng ăn chay cho môi trường sẽ mãi còn xanh. Chúng mình cùng ăn chay để yêu thương từ bi chúng sanh. Nào giá sống nào cà, nào rau ôm bạc hà, nào với rau luộc mân tuyệt vời em ơi. Quang Huy, take 1. Rồi canh cho nó quẹt gói xuống. Ok, lên, good. lên. Rồi đó. Rồi quăng. Chiu. Đúng rồi. Chỉ không phải. Bắn lắm, bắn lại lên. Rồi. Em chỉ được diễn ở đây thôi, cái điểm này là điểm để em diễn rồi. Nha, cái chỗ này nè, là em đứng đây em chụp cái, em chụp cái, nói chung em đứng ở đây để em diễn, hiểu không? Em diễn xong, đẹp quá, ok em đứng. Little more energetic, a little faster. So, Đi bình thường đi, ok. roll. Ready, phát triển, take 1. Mấy con gì vậy? Làm động tác mạnh lên Quân. Lên Quân. Lên Quân. Lên. Hiểu không? Rồi, không. Lại ngồi luôn. Rồi, ok. Lên nóc nhà luôn nha, lên nóc nhà. That was really, really good. It was really, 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 really good. Tôi nói đánh ở đó, tại sao lại đánh ở đây? Bây giờ phải nghe lời tôi đánh ở đó. Chó, dễ thương. Em nhìn vô cái máy này mà cái mặt em nó ngầu nha. Em đạp luôn. Bỏ. Toạc. Thí sinh Hoàng Quân. Trời ơi, chắc bây giờ đó người đào hồi nãy giờ bỏ. Ada cố định cái bạn. Đừng hết vô em nín thở lại em. Hết vô là cái đầu của em nó bị cứng lại luôn. Rồi mọi người ơi, chuẩn bị. Em thở bình thường được chưa? Mình quay xì lét theo cái kiểu hơi quý tộc một xíu. Bán chậu à? Mình kêu bên nhau nhìn đúng khác luôn. Đúng khác biệt luôn. Suốt khoảng 2 tháng ghi hình cùng với mọi người thì ngày nào cũng dậy từ sáng sớm rồi chạy việc chạy tới chạy lui làm cho xong, cảm thấy thời gian trôi qua rất là nhanh. Rồi có bạn bè xung quanh, rồi ekip xung quanh lúc nào cũng động viên hỗ trợ. Rồi bây giờ khi mà về nhà có một mình giống như là bị cự kỷ, rồi cái ngồi buồn vân quơ, cảm thấy nhớ mọi người. Trước khi bắt đầu những cái thử thách của chương trình á, thì sự chuẩn bị của chương trình dành cho thí sinh cũng khá là tốt về vấn đề về chuyên môn. Thì được qua bên trụ sở của Sơn Dulux Việt Nam để mà training về màu sắc, về cái cách sử dụng sơn, về những cái loại sơn đặc biệt và cái cách sử dụng nó như thế nào. Và phải mất ít nhất là đâu đó 1-2 ngày các anh chị mới lấy lại cái cảm giác mùi đó nha.
tất cả các bạn cũng được training khá là kỹ. Em làm đẹp quá, kiểu vậy. Quay ra. Nhưng mà xin thưa độ kim loại. Nhưng mà mình làm nhiều quá thì bề mặt. Đúng không? Ok. Cái này đang treo chưa? Lúc đó thì các thí sinh thì bắt đầu vào top 12 thì những cái cảm xúc rất là lẫn lộn. Nhưng mà lúc đó thì mọi người chưa có thân nhau đâu. Là vẫn còn có cái trạng thái đó rất là e dè nhau. Nghĩa là đây là đối thủ của mình nè, đây là đối thủ của mình nè. Thì mình thấy được là cái sự tính toán trong đầu về cái việc đó. Tại vì thi mà làm cách nào là mình phải tồn tại lâu nhất để đến cuối cùng. Đậu vân như thế này, đậu vân như thế này. Nhưng mà đầu khi mà vào ở nhà chung rồi thì được gần gũi được ấy tất cả các bạn thì cái tình cảm nó lại lên, nó lại nhiều. Mấy bạn rất là dễ thương. Rồi bắt đầu là khi vào trong chương trình thì mình là dường như cái tập đầu tiên là Hiển về, cái nó gây một cái sự đau lòng rất là lớn. Và bản thân mình đã sợ hãi lúc mà vào cái vòng loại, đã rất là sợ hãi. Mai cũng đã rất an ủi mình rất là nhiều. Tâm lý mình là yếu, người là yếu nhất. Mình là dường như khi mà lên sóng thì chỉ có khoảng 10 phút, 15 phút. Nhưng mà thực ra khi mà ở ngoài thì dường như là mình khóc suốt cả 2 tiếng. Ngay cả những đoạn nghỉ quay hay là những cái đoạn của chương trình thì mình cái cảm giác nó buồn, rất là buồn. Cái môi trường của chương trình thì thực tế nó chẳng những về cái vấn đề về thể lực mà vấn đề về tâm lý. Nó kinh khủng. Cái thời gian mà 2 tháng quay hình là cái thời gian vô cùng cực khổ. Cha mấy gái cũng kêu là không ăn. Tức là có thể trải nghiệm được cái cuộc sống của một người thợ hồ. Mỗi buổi sáng á, thông thường là tập trung vào khoảng 5 giờ, 5 rưỡi hoặc 6 giờ tùy theo cái lịch quay của ngày hôm đó. Suốt mà 2 tháng như vậy á, thì mọi người khi mà không make up lên á, thì nhìn như một con quỷ vậy đó. Đầu tóc bù xù, xong rồi mặt mày nhợt nhạt, quần thâm mắt này nọ do anh thiếu ngủ rồi mệt mỏi. Thì nếu mà tập hợp lúc 5 giờ sáng thì mọi người hãy thử hình dung coi là mấy giờ. Chúng tôi phải thức dậy để hóa trang. Một tập quay khi bắt đầu nhận thử khách đến khi kết thúc thì bọn Uyên có 3 ngày. Đến trường quay thì bắt đầu nhận phòng, xong rồi có thể là nhận đề bài nếu như ngày đó là ngày đầu tiên. Thì ngày đầu tiên là ngày vui vẻ nhất, tại vì ngày đó là mình nhận được thử thách. Bọn Uyên gặp rất nhiều cái thử thách bất ngờ giấu ở những cái vị trí mà mình cũng không ngờ đến. Giống như ở thử thách tiệc ngoài trời thì bọn Uyên phải lặn xuống dưới hồ, giấu ở dưới đáy hồ. Thử khách nhà bếp thì lại giấu cái mật thư ở trong cái tô bắp rang bơ mà cả bọn cứ cầm đi tới đi lui mà chả hề biết là nó ở trong đó. Rồi đến cái thử thách mà phòng trẻ em thì lại một bức tranh dán ngoài cửa và có tiếng gõ cửa. Thì hầu như là chương trình cũng tạo rất là nhiều bất ngờ cho thí sinh. Trời ơi, cái hình này nghi quá. Rồi thảo luận ý tưởng. Mà nó rất là khó khăn khi mà phải thảo luận ý tưởng với một cái dàn máy quay phim xung quanh. Nhiều khi mình cũng bị đơ và bị khớp luôn, không có biết nói gì nữa, ý tưởng bị giết chết bởi quay phim. Sau đó đi mua sắm. Bước lên một cái chuyến xe bảo táp, trung bình 3 ngày vơi đi một người.
từ từ chuyến xe nó vơi. Những cái ngày đầu tiên thì cũng hơi hụt hẫng, nhưng mà sau đó thì thấy là ok, nó diễn ra như một điều tất yếu của cuộc chơi hoặc là cuộc sống, nên là thấy cũng bình thường. Không hợp phong cách. Mặc dù là em thích cái đó để thay đổi công năng nhưng không hợp phong cách lắm. Trong quá trình đi mua sắm thì thật sự khi mà phát sóng trên TV á, khi mọi người không có thấy hết cái sự gọi là khó khăn kinh khủng khiếp của thí sinh. Nó khó ở chỗ là không biết hôm đó sẽ đi mua sắm ở cái điểm nào. Và nếu như ở những tập đầu tiên á, thì tụi mình cũng không biết những chỗ đó bán những cái vật dụng như thế nào. Vì khi mà bạn hình thành một cái ý tưởng á, tới chỗ mua bạn không gặp được cái đồ nội thất hợp với cái ý tưởng của bạn, hoặc bạn tới chỗ thứ nhất xong rồi bạn hy vọng ok chỗ thứ hai có thể nó đẹp hơn, nhưng mà đã có những lần xảy ra tai nạn, ví dụ như là tới chỗ thứ nhất đáng lẽ là phải mua giường nhưng không, để chờ chỗ thứ hai chỗ thứ ba coi có đẹp không để mua, và cuối cùng hai chỗ kia không có bán giường. Bây giờ đi đâu được bây giờ? Không, bây giờ em đâu có đi nữa đâu. Bây giờ đi kiếm Ở trên này hết đồ rồi. Anh hiểu không? Cái này là điểm cuối rồi. Bây giờ mình chế là cuộc xét tử thôi. Bây giờ đi kiếm mấy cái thảm này nó vòng vòng vậy, ở trong đêm nó có cái thảm nào? Ví dụ như vậy thì nó rất là bi kịch. Những cái lúc mà đi mua sắm thì cả ekip máy quay hỗ trợ chạy theo thì đi đến đâu thì mọi người xung quanh ai cũng để ý và nhìn cái cảm giác đó cũng ngộ cũng vui. Đồng thời thì do là đi xe cùng với đoàn thì nhiều khi có những cái địa điểm không có chỗ đậu xe, khi mà tới nơi thì xe phải đi đậu ở một địa điểm khác, rồi bọn Uyên mua sắm xong ra thì lại không có xe để đi, mà trong khi sắp hết thời gian nữa thì mọi người cứ buông. Không có xe là không di chuyển được, xe đâu, thôi đi bộ đi. Ủa bạn nói dứt xe đâu rồi? Ở nè, lên đi. Xe không phải xe mình. Ủa xe mình đâu? Nhưng mà khi mà lên sóng thì khán giả không có được xem hết những cái quá trình đó, cũng thấy khá là tiếc. Phần thi công thì nói chung là nó rất là vất vả, vì một ngày quay nó sẽ kéo dài từ 5-6 giờ sáng cho tới 7-8 giờ đêm. Và tới ngày đi tới vòng loại trừ thì mọi người sẽ được hóa trang rất là lộng lẫy. Cắt máy. Tắt máy bật lại hả? Vô máy. Hold. Đó chính là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Rồi vòng loại tập 11 check 2 cậu. Trong vòng loại trừ thì thật sự là lúc đó nè, mọi người đều căng thẳng và lúc đó cần cái sự nghiêm túc thật sự, nên có thể là giám khảo cũng nghiêm mà thí sinh thì cũng căng. Và chắc chắn ba bạn đứng ở đây phải xứng đáng phải rời khỏi, bởi vì các bạn là những người đã chiến thắng và ngủ quên trên chiến thắng, để rồi mình gục ngã ngay trên cái tác phẩm của mình. Hoặc chúng ta làm một điều gì đó không tỉnh táo, hoặc chúng ta không được nỗ lực hết mình, chúng ta sẽ phải hoàn toàn nuối tiếc để nói lời chia tay với cuộc thi này. Sau những cái thời điểm mà ghi hình đó thì hai giám khảo cũng chia sẻ rất nhiều với thí sinh, giống như tập của chị Huyền Mai thì khi mà chị ra về, cả anh Vinh cũng như anh Hoàng Khải rất là buồn, cũng như là động viên những thí sinh còn lại. Trân trọng những khoảnh khắc em đã ở bên cạnh đồng đội của mình, trân trọng hết tất cả những gì em đã cố gắng nỗ lực trong nhiều tuần qua, và em sẽ trân trọng luôn cái gọi là cái bản lĩnh của chính mình. Uyên cảm nhận được cái sự trân trọng và cái tình cảm mà hai giám khảo dành cho thí sinh.
Kỷ niệm mà nhớ nhất thì chắc là cũng chỉ xoay quanh cái việc thi công. Thử thách mà ghê nhất mà kiểu giống như là mình chỉ muốn chối bỏ quá khứ của mình đó. Chắc là cái cặp phòng tắm. Khi mà một đội 3 người và phải chia thành 2 cái đội nhỏ để thi công 2 cái phòng tắm khác nhau. Các thí sinh quay phim, âm thanh, ánh sáng cùng chui vào trong đó thì Uyên không biết nói sao, cái cảm giác đó một cái cặp thật là kinh khủng. Mặc dù là khi mà nhận được cái đề bài thì nghĩ là ủa 8 tiếng lận hả, mà làm có 2 cái phòng tắm thôi hả? Ủa sao ít quá vậy? Rất nhiều tai nạn xảy ra, ở đội của Uyên cũng có tai nạn. Xét vào, nó vào đây nè để cho nó che luôn đi. Mới nãy đã nói nó rồi. Không, em không sao, anh gọi làm việc đi. Anh biết rồi, anh biết rồi. Ok, em không sao. Đội của chị Nhung, Quang Minh cũng gặp tai nạn khi mà chị bị súng bắn keo nóng mà bắn vào tay, phải chảy máu mà đến phải khóc luôn. Cho Nhung cái miếng bắn keo cá nhân đi. Đây để em dán cho. Nó phỏng ở đâu? Không sao luôn rồi. Còn cặp ở Hoài Anh thì bị gớt đồ, bể đồ các thứ rồi bị chảy máu tay. Rồi vậy đi đã. Tùm lum chuyện xảy ra. Lấy ô go nhanh. Rồi lại không mua được vật liệu, phải đi xuống dưới đi xin mấy anh thợ. Nhanh đi em. Anh thấy trong này còn quá trời luôn sao? Ở cái chung cư mà bọn Uyên làm á, cần cái miếng gạch vụn á lên rồi cà ra rồi phải, nói chung là rất là cực khổ khi mà kiếm vật liệu để làm căn phòng đó. Bao nhiêu kỷ niệm, bao nhiêu sự vất vả và tất cả mọi người, cả thí sinh và ekip đều rất cực trong cái tập đó. Cực nhưng mà vui thiệt, cũng có vui, nước mắt cũng có. Và sẽ tặng các bạn thêm 60 phút nữa 60 phút để hoàn thành công trình của mình. để tiếp tục hoàn thiện. Em cảm ơn anh Vinh. Dạ biết rồi. Dạ. Có lẽ vì thế mà cái cặp đó là cặp đáng nhớ nhất đối với Uyên. Cái tập mà dữ dội nhất là cái tập 3 mà lên sóng là mình bị chọi nguyên một cái bao tay vào mặt á, và lúc đó thì Xuống đây nói chuyện. Cái gì? Đi xuống đây. Còn mà hỏi vậy? Ủa anh có thái độ gì là sao? Cái thái độ của em gọi là sao á? Cái công việc của anh đó là công việc sao? Anh kiểm tra tại sao những cái gì chưa xong? Làm gì cái kiểu gì vậy? Kiểu gì là kiểu gì? Ủa anh đứng chống nạnh với ai? Anh đứng chống nạnh với ai? Bây giờ anh muốn cái gì? lúc mà Huân nó lúc đầu có những cái thái độ căng á, mình nghĩ là ok, Huân nó muốn diễn tốt cái vai trò là một hàng khó tính, là giống như cái đề bài của chương trình gây ra. Nhưng mà khi mà vào á thì nó có một cái sự xung đột, bắt đầu là nó từ từ nó tăng dần và nó đẩy lên, nó đẩy đến tới lúc đó. Ủa đang nói chuyện mà làm gì vậy? Thì nói đi. Nói đi làm sao? Rồi. Nói chuyện với tôn trọng nhau. Rồi. Người thân và bạn bè và khán giả cũng inbox vào, và mình đọc những cái comment thì chửi Huân rất là nhiều và trách mình là tại sao đến mức độ như vậy mà vẫn có thể nhịn được. Bản thân Huân thì Huân vào vai một cái khách hàng khó tính, thì cái nhiệm vụ của Huân là Huân mong muốn là mang một cái vai trò là mình phải thể hiện cái sự uy quyền của mình nhiều nhất.
Thì mình thấy lúc đó là cái cảm xúc của Hương nó là thật. Lúc đó cũng không biết phải xử lý như thế nào. Mình có thể phản kháng lại, nhưng mà rốt cuộc thì nó sẽ đi tới đâu? Nó đi tới đâu sau cái sự việc đó? Thì cứ coi như là em nhỏ em sai đi, anh lớn anh bỏ qua đi được không? Chứ anh em căng thẳng như làm sao mà thiệt. Thì mình nghĩ là cái hành động của Hương lúc đó và cái thái độ mà nhìn của mình lúc đó, thì mình nghĩ là mình hành động rất là đúng, và cái cảm xúc lúc đó là hoàn toàn thật. Đây là một cái quá trình sản xuất cực khổ nhất mà từ trước đến giờ mình làm. Thì mình mất khoảng 9 tháng để mình chuẩn bị hết từ tất cả mọi thứ để mình sản xuất ra một cái chương trình gọi là Căn Hộ Trong Mơ mang theo tiêu chuẩn quốc tế. Mình phải đi kiếm những cái location, những cái căn hộ. Cái khó khăn ở đây là làm sao mà để cho những cái căn hộ đó để cho thí sinh mình thực hiện được. Thứ hai là khi mình làm việc với lại team nội dung thì mình làm sao để đáp ứng được cái nội dung đó phải sản xuất ra được và để cho thí sinh cũng thi được. Mình phải liên hệ với lại bên ekip nước ngoài liên tục để họ check cho mình những cái thông tin, những cái thông số kỹ thuật là nó đúng hay không. Đây là một cái format để rất thành công nhiều mùa ở trên quốc tế. Thì đối với team nội dung ở đây thì việc lên nội dung cho thử thách 13 tập rất là áp lực. Thì thêm một phần nữa là mọi người không có ai về chuyên môn về thiết kế nội thất cả, cho nên là mọi người phải tham khảo rất kỹ các tập chiếu thông qua các chuyên gia từ bên đó. Cũng như là anh Hữu Vinh thì team nội dung mới có thể lên được xuyên suốt 13 thử thách theo độ khó tăng dần, cũng như là làm sao cho nó hợp với lại văn hóa Việt Nam nhất. Trong 13 thử thách thì cá nhân mình và mình nghĩ là cả team nội dung cũng vậy, là ưng ý nhất là thử thách thứ 12, đó là thử thách căn hộ nhỏ. Vì đây là một thử thách mà riêng cái format nước ngoài chưa bao giờ có, và chỉ có ở cái phiên bản Việt Nam của mình thôi. Và nó rất là phù hợp với lại cái tình hình kinh tế cũng như là văn hóa của người Việt Nam mình, đó là thường có những căn hộ khá là nhỏ và ở chung được nhiều người. Mình thấy là các thí sinh đã làm rất tốt. Nói về cái phần hậu kỳ thì nói thật là đây là một cái chương trình mà tốn rất là nhiều thời gian của ekip, của bộ phận dựng phim và cũng như là bộ phận biên tập. Tại vì phải mất 3 tháng trời thì mới xong hậu kỳ của cái chương trình Căn Hộ Trong Mơ này. Suộc ha, mình đi quay về thì cũng phải một tập khoảng 30 đến 40 tiếng hình. Rất là nhiều tư liệu. Thì trong cái quá trình mà dựng lên cái tập của chương trình 57 phút như vậy á, thì phải chất lọc làm sao vừa phải đảm bảo yếu tố giải trí, tính chuyên môn và cũng như là phải thu hút được sự theo dõi của khán giả. Thì nói chung là team biên tập khá là tiếc nuối vì nhiều thứ, vì không có thể đưa hết được tất cả những cái sự kiện, những cái tình tiết. Khán giả chỉ thấy được những cái thước phim mà khi mà lên hình thôi, còn rất là nhiều những cái thước phim khác. Nói chung là rất là tiếc nuối vì không có thể đưa hết được cho khán giả thấy được trong cái quá trình mà sản xuất một tập như thế nào. Với ekip là hơn 100 người á, thì cái việc mà để phục vụ cơm cho mọi người thì khá là khó khăn. Giống như là 9 người 10 ý gì đó. Các khẩu phần ăn cần phải hợp với lại khẩu vị của ekip từ nước ngoài qua và vừa phải hợp với ekip của Việt Nam mình. Và bên cạnh đó thì ekip của nước ngoài còn yêu cầu khẩu phần ăn phải đạt những cái tiêu chuẩn, có nghĩa là phải có những thành phần dinh dưỡng để đảm bảo sức khỏe cho toàn bộ ekip trong suốt quá trình làm việc rất là cực. Thì tụi em cũng rất là mong muốn là khi mà mọi người đã sản xuất rất là mệt mỏi trong một ngày thì đến bữa ăn thì họ rất là phải cảm thấy được rất là thoải mái. Thì tụi em rất là đặt cao cái chuyện này. Vì chương trình mình cũng là mới, lần đầu tiên ở Việt Nam, nên là khi chuẩn bị mua đồ thì team cũng cố gắng là chuẩn bị đồ rất là nhiều. Nhưng mà khi mà thực chất thi công á, thì các bạn thí sinh tùy vào từng thử thách mà cái số lượng đồ các bạn dùng nó lại khác nhau. Cái khó khăn chủ yếu về thời gian thôi, tại vì sáng thử thách thì các bạn sử dụng thì các bạn lúc nào cần rất là gấp, nên là lúc nào đòi hỏi phải gọi là rất là nhanh để bổ sung cho kịp những cái tất cả những dụng cụ mà thí sinh cần. Kỷ niệm hay gọi là cũng khá đáng nhớ là cái tập giải trí thì Quang Minh có muốn mua cái chất gọi là chất poly, nhưng lúc đó thì mình cũng không có rõ chất là chất gì, chỉ miêu tả thôi.
Lập ra team phải liên hệ rất là nhiều nơi để tìm kiếm chỗ mua cái chất đó. Và khi mua về lần đầu thì mình làm thì bị hư, bị cháy. Lúc đó thì thời gian rất là gấp rồi. Bây giờ là phải mua lại liền 5 lít cho em đi. Và team phải chạy đi mua cái chất đó để cho bữa sau mình có hoàn thành được thử thách mình cái tốt nhất. Ok. Opponent Vietnam Sing Test Take 1. Stop. 1, 2, 3, take 2. Chào nghệ mệt quá nghe. Rồi camera set. Thí sinh chuẩn bị 3, 2, 1, đi. Đứng xe hết trơn anh đi. Máy chạy. Bẹp. Ủa bé đâu vậy bé? Ghi hình. Bé đâu á? Qua kiểm tra, đâu có làm thôi. Kiểm tra cái gì vậy? Thôi Triệu Khánh có làm thôi. Mày con. Relax, make up. Good. Em mà mày. Chỉ đồ rồi mày. Đó. Không thấy đâu, đẩy đó sẽ ra chút là được. Không. Ê. Còn đây là dàn ekip thần thánh của chúng tôi. Không ngờ ngoài những khung hình ít người thì đằng sau đó là một đống người. Rồi chạy. Trời ơi kêu lộn xộn, để đó được không vậy? Rồi bấm lại. Xuống xe. Bác. Căn hộ trong mơ tập 12 ngày thứ 2 thi công. Cái sức mọ ơi. Căn hộ trong mơ tập 12. Rồi, căn hộ trong mơ tập 12 ngày 2 Trương Văn Minh tiếp tục thi công. Cảnh đầu tiên bị cắt rồi, giờ lấy cái này nha. Bép. Rồi xong. Chạy. Con đó. Rồi lắp đi. Rồi. Căn hộ trong mơ tập 12 phỏng vấn Quang Minh, Hồng Đu Lên. Căn hộ mơ màng tập 6. Rồi mày. Tự nha. Âm thanh ơi. Từ từ thôi. Mày chạy rồi nha. Âm thanh thầy chạy thiệt nha âm thanh. Chạy đi. Rồi căn hộ trong mơ vòng loại tập 12 take 1. Anh tự do rồi.